Con đường sạt lở chỗ bản Hoa Puông nha các bạn ơi. Đây ô tô còn không đi được, dùng máy kéo nhau thôi, toàn kéo nhau thôi. Đây, mình đi lại đây đường cổ thế này đây. Làm sao xe máy qua cái vũng lầm lầy này đây các bạn ơi. Đây xe còn kéo nhau như thế này còn không đi được. Nhìn cái này vũng đầm đầy này phát sợ. No. Chun tăng nan đông sẽ nóiไปไหน มันเป็นเหี่ยวอยู่กว่า cần biết tấm pè nữa. Đây con đường nó đẹp đẽ như thành khu đô thị Hà Nội cơ mà. Mỗi khi mùa mưa đến xong là người dân bản địa nơi đây, bản Hoa Puông của Tân Yên Lai Châu nha các bạn ơi, lại khổ như này à. Anh em nào livestream đi. Đấy, phải kéo nhau như thế này nó mới đi được qua vũng đầm đầy này cơ. Hai bên đường nó sạt lở như thế này cơ mà. Anh ấy máy sụp má đâu đây, có giản nào nó. Đấy, vũng đầm đầy nó còn được nửa cái bánh máy ủi kia nhá. Xe này trọng tải chở cát và vật liệu lên nha. Rồi. Ôi, phải đẩy nhau lên nha các bạn ơi. Đây, ô tô kia phải dùng máy xúc đẩy lên. Đấy. Bánh xe còn không chạy được nhá các bạn. Ôi. Đến nữa phải tôi vào trường hẳn bộ bức thành đây phải tôi cá cái này. Phải xuống nó gà nó nói như này nó đi. Có
ร้อนบ่ร้อนบ่ร้อน ขึ้นกับซาดอนนี่ อืม ด่านนี้ไปสูงมาไต่แล้วนะ เอาจะจองไว้สูงกันขามไปได้กว่าโอ้ยหมด สาดตั้งแต่เจ้าไม่เป็นที่ Ồ, bánh của nó còn không quay được nha các bạn. Bằng người mà la đây. Ai để lưới cái ý là vậy. Anh làm. Đưa cuốn vào tang rồi đấy. Ủa nó có tàu nói máy cần chân tàu anh Kinh khủng, kinh khủng, kinh khủng. Bùn đầm đầy này được nửa cái bánh xe rồi nha các bạn. Thôi thế thả máy xuống nó xuống còn sẽ có thế nào. Tay cá nha. Đường này Lúc gần tắm. gạt qua thì mình đi. Tay ga đi vào chỗ này thì có chết. Xe số còn chết đi là tay ga. Suy bắn đi. Bữa này à. Quăng trả 20 lô lốt mới quá. Đổ cân vân. Đây dùng cả máy xúc, máy ủi xong là kéo nhau mới lên được. Càng đấy các bạn ạ. Xe
này chở cát nha các bạn.